Hello anh em, thì hôm nay chúng ta có một cái kit chắc là đã tuyệt chủng thời điểm hiện tại rồi. Đấy là ACO Acrylic 87 ở đây. Thì set này là mình thấy ở trong kho mình lâu lắm rồi. Nó là all new anh em. Nhưng hôm nay chúng ta sẽ cùng mày mò xem là nó có cái gì bên trong. Và mình sẽ xem cái đống cái box white này vào đây. Và nếu như anh em search ở trên Google ấy, thì Acrylic 87 đang được bán với giá là tầm khoảng 1,7 triệu cho một cái kit này, với cả một cái bộ full switch Aco Jelly White tầm khoảng 6,7 triệu gì đấy. Mà cái switch đấy thì nó rẻ hơn cái switch này rất nhiều. Hôm nay mình sẽ xem cái đống này vào đây và bán bằng giá nhé, là hơi 1,5 triệu cho Aco Acrylic 87 và switch cái box white. Con này là Clicky. Thì đối với những cái kit mà đây, đầu tiên là chúng ta sẽ xem bên này trước đi, có cái gì. Đây là hai cái chân để dựng, các bạn có thể lắp dán đằng sau đế, tại vì cái con này là hàng gọi là gì nhỉ, CNC toàn bộ, nên là nó sẽ hơi bị gọi là gì, nhiều miếng ghép. Cái chân này sẽ được ghép bằng dính hai mặt thôi, băng dính này 3M khá là chắc ấy. Thì các cái chế độ chiều cao của cái chân này nó đều có đệm cao su hết, sẽ giúp cho cái bàn phím của bạn nó bám vào cái mặt bàn chắc hơn. Đây là một cái key puller của keycap thôi, một cáp có xoắn của Aco, khá là đẹp đấy nhá. Nếu mà xét với cả mấy cái con phím mà có cáp rời thì cáp này mình đánh giá cao đấy. Nó có một đoạn xoắn như này để các bạn có thể tùy chỉnh được cái độ dài, và hai cái đầu này được bọc mạ đồng này. Mạ đồng này. Thiên hạ hay gọi là mạ vàng, nhưng mà chính xác nó là mạ đồng các bạn. Có cả dây cao su và dây quấn của Aco để làm cho nó gọn hơn. Nói chung là ok, cái đống phụ kiện này ok. Có một cái nút gì ở đây vậy, mình cũng chảy tại sao có một cái nút này ở đây. Rồi hết. Đến với con phím của chúng ta, thì acrylic nó là đương nhiên rồi, nhựa acrylic. Và cái thiết kế của cái bàn phím này nó là dạng sandwich. Đây các bạn thể nhìn thấy là các lớp khác nhau. Thì người ta sẽ cắt tầm khoảng 4 lớp và lồng vào với nhau, rồi sau đó kẹp vào như này. Cái này gọi là cái dạng cây sandwich. Bây giờ cũng ít người chơi dạng cây sandwich. Ngày xưa anh em custom kiểu VNMK hay là các cái mã mạch mà order bên Trung Quốc về kiểu GH60 hoặc là GH40 TU40 ấy, thì sẽ ra quán CNC để cắt những cái miếng vỏ sandwich như này để ghép vào thành con phím. Thì đây là Aco người ta làm theo concept đấy và ra được một cái dạng là trông nó cũng khá là kiểu gọi là thô công nghệ nhưng mà thô. Thì để mà cái vỏ acrylic này được phát huy tối đa công năng của nó ấy, thì ở bên dưới này sẽ phải có đèn led gầm. Con này không biết có không nhỉ? Lát nữa mình cắm điện mà biết được. Thì mình cũng không thích cũng không muốn tháo nó ra, tại vì chắc chắn đây là một cái kit mà nó không có mốt mủng gì, gasket mount hay là farm tiêu âm hay là cái gì ở dưới cả, nó chỉ là acrylic thôi. Thì với những cái kit mà chơi cái kiểu thô như này, đương nhiên là các bạn vẫn có thể độ thêm lót farm, rồi là độ thêm độ đầm cho nó. Thì nhưng mà những cái kit thô như này mình rất là khuyến cáo anh em sử dụng cái box white nhé. Cái box white là một cái con switch mà nó đã ra mắt từ rất là lâu rồi, nhưng mà nó có cái cảm nhận gõ cũng như là cái tiếng clicky, cái cơ chế tạo ra clicky của cái box white rất là khác với cả các loại switch blue và green hiện tại trên thị trường. Nó sử dụng một phần độc lập để tạo ra âm thanh click này. Còn như các cái switch blue hay là green nó dùng luôn cái lá đồng chân tiếp xúc của switch. Thì qua thời gian này cái lá đồng này có thể bị hao mòn đi, nhưng cái phần tạo click riêng của cái box white nó có vẻ là khá bền. Mình sử dụng khá nhiều cái switch này, các loại bàn phím của mình đang dùng. Thì và cái chân stem của nó là hình vuông, nó sẽ cho các bạn một cái hành trình đi lại nó ổn định đây, nó không bị rung lắc trong quá trình mà bạn bấm lên xuống. Và cái đáy của nó cũng là cái chất liệu nó nhựa này, mình nghĩ là nó hơi mềm, thì ấn vào nó cho các bạn cảm giác đầm. Đây, khi mà các bạn gõ từ trên xuống thì cái cảm giác gõ của bạn, cái đầu tiên sẽ phản hồi vào tay các bạn là cái đế này, sau đó nó mới đến mạch, sau đó mới đến vỏ, sau đó mới chân vỏ. Đó. Thì với những cái switch thô như thế này thì một con cái box white là quá đủ. Bạn sẽ không phải mất nhiều công loop hay là cân wire hay là bất kỳ cái gì. Đây,
Con này thì chắc là lát nữa cắm switch vào thì keycap vào chúng ta mới để xem được cái start nó có ổn định không. Rồi, bỏ ra một bên. Còn về vấn đề keycap thì bạn nào mua cái bộ này mình sẽ tặng luôn một cái keycap này. Keycap cũng loại rẻ thôi nhưng mà cái này hay bán từ khoảng 150. Mình có rất nhiều màu nhé. Xám này, cam rồi vàng, đỏ, xanh, trắng nữa. Đấy thì các bạn thích lấy màu nào thì lấy. Đấy, chúng ta sẽ mốt nó vào, sau đó là cắm test chạy thử thôi. Nghe nói là con Acon có cả phần mềm để các bạn có thể tùy chỉnh LED RGB. Đương nhiên là phần trên này sẽ là RGB rồi, nhưng mà ở dưới nó không có độ để biết gì, không biết là có đèn LED gầm không. Rồi, mình đã hoàn thiện cái Skybox Blue vào đây, Skybox White vào đây. Thì chúng ta sẽ có một cái mạch nó trông như thế này. Và ông nào theo dõi mình từ những ngày đầu tiên thì biết là cái kênh của mình toàn làm về bàn phím cơ thôi. Thì đấy nhá, thì bây giờ chúng ta sẽ cắm thử lên LED. Sau đó mình sẽ cắm một cái bộ chắc là màu trắng vào đi. Đây, màu trắng. Để cho nó anh em ngó thử và chúng ta sẽ cùng test sound. Sẽ test sound test của cái này là thô 100% luôn, không có độ đẽo gì hết, không có lúp liếc gì hết. Rồi, chắc là phải tắt điện đi anh em mới thấy được rõ cái led của con này. Nhưng mà đây cơ bản thì nó cũng khá là hay ho đấy. Đó. Và ở dưới này nó cũng có led gầm các bạn nhé. Đây, led này thì khi mà chúng ta đặt xuống bàn nó sẽ tỏa ra một cái viền xung quanh như thế này. Nhưng mà hơi tiếc một chút, đây là bản màu đen nên là cái viền đấy có vẻ nó sẽ hơi tối. Mình sẽ tắt thử điện đi cho các bạn xem. Nhiều chế độ lắm. Rồi, đấy là về đèn đó. Chúng ta sẽ cùng cắm keycap vào thôi. Rồi, túm lại tổng kết thì mình đánh giá con này về mặt thiết kế của nó hơi kém một chút, thì chắc là 6-7/10 gì đó. Còn về phần gọi là trải nghiệm người dùng thì các bạn sẽ được lắp từ keycap rồi là switch, rồi các bạn có thể tự độ, tức là độ trải nghiệm mà nó có thể mang lại cho các bạn sẽ là cao, thì mình đánh giá tầm khoảng 9 điểm. Về trải nghiệm gốc stock ấy, tức là với không độ đẽo gì, không làm gì cả, start của nó cũng khá là ổn. Cái cảm giác gõ phản hồi của cái switch này, mặc dù nó switch clicky, tuy nhiên là cái lực phản hồi lại ngược lên đầu ngón tay của mình thì cảm thấy khá là đầm chắc. Và cái chân này nó rất là chắc chắn, thì trải nghiệm gõ cho cái bản stock chưa độ gì của mình thì chắc là cũng là 9,5 đi. Và đó là cảm nhận của mình, cũng như là cái con phím Acrylic 87 của Aco. Và nếu mà anh em muốn mua con này thì chỉ có một con duy nhất thôi, và nhắn cho bọn mình qua Zalo, website hay là fanpage nhé. Cảm ơn anh em đã theo dõi đến bây giờ và hẹn gặp lại trong những video lần sau.